Vậy PCA hoạt động như thế nào? Nếu bạn có một tập dữ liệu với hai đặc trưng x1 và x2, ban đầu dữ liệu của bạn được biểu diễn bằng các trục x1 và x2. Nhưng bạn muốn thay thế hai đặc trưng này bằng chỉ một đặc trưng. Làm thế nào bạn có thể chọn một trục mới, hãy gọi nó là trục Z, mà bằng cách nào đó là một cách tốt, một đặc trưng tốt để nắm bắt hoặc để biểu diễn dữ liệu? Hãy xem PCA thực hiện điều này như thế nào. Đây là một tập dữ liệu với 5 ví dụ huấn luyện. Hãy nhớ rằng đây là một thuật toán học không giám sát, vì vậy chúng ta chỉ có x1 và x2, không có y, không có nhãn y. Một ví dụ ở đây như thế này có thể có tọa độ x1 bằng 10. Và x2 bằng 8. Vì vậy nếu chúng ta không muốn sử dụng các trục x1, x2, làm thế nào chúng ta có thể chọn một số trục khác để nắm bắt những gì có trong dữ liệu hoặc để biểu diễn dữ liệu? Một lưu ý về tiền xử lý. Trước khi áp dụng một vài bước tiếp theo của PCA, các đặc trưng trước tiên nên được chuẩn hóa để có giá trị trung bình bằng 0, và tôi đã thực hiện điều đó ở đây. Và nếu các đặc trưng x1 và x2 có tỷ lệ rất khác nhau. Ví dụ, nếu bạn nhớ ví dụ về nhà ở của chúng ta, nếu x1 là kích thước của một ngôi nhà tính bằng feet vuông và x2 là số phòng ngủ, thì x1 có thể là 1.000 hoặc vài nghìn, trong khi x2 là một số nhỏ. Nếu các đặc trưng có tỷ lệ rất khác nhau, thì trước tiên bạn sẽ thực hiện co giãn đặc trưng trước khi áp dụng một vài bước tiếp theo của PCA. Nhưng giả sử các đặc trưng đã được chuẩn hóa để có giá trị trung bình bằng 0, vì vậy hãy trừ giá trị trung bình từ mỗi đặc trưng, và sau đó có thể áp dụng co giãn đặc trưng để các phạm vi không quá xa nhau. PCA làm gì tiếp theo? Vì vậy, hãy xem xét những gì PCA thực hiện. Hãy để tôi loại bỏ các trục x1 và x2 để chúng ta chỉ còn lại 5 ví dụ huấn luyện. Và dấu chấm này ở đây đại diện cho gốc tọa độ. Vị trí của 0 trên biểu đồ này. Những gì chúng ta phải làm bây giờ với PCA là chọn một trục thay vì hai trục mà chúng ta đã có trước đó để nắm bắt những gì quan trọng về 5 ví dụ này. Nếu chúng ta chọn trục này là trục Z mới của chúng ta, đây thực ra giống như trục X1 chỉ cho ví dụ này. Vậy thì những gì chúng ta đang nói là, đối với ví dụ này, chúng ta sẽ chỉ nắm bắt giá trị này, tọa độ này trên trục Z. Và đối với ví dụ thứ hai, chúng ta sẽ nắm bắt giá trị này, và đối với ví dụ này, chúng ta sẽ nắm bắt giá trị này, và cứ như vậy, cho tất cả 5 ví dụ. Vì vậy, một cách khác để nói điều này là chúng ta sẽ lấy mỗi ví dụ này và chiếu nó xuống điểm trên trục Z. Và từ chiếu có nghĩa là bạn đang lấy ví dụ này và đưa nó đến trục Z bằng cách sử dụng đoạn thẳng này ở góc 90 độ so với trục Z. Và hộp nhỏ này được sử dụng để biểu thị rằng đoạn thẳng này ở góc 90 độ so với trục Z. Và thuật ngữ chiếu có nghĩa là bạn đang lấy một điểm và tìm điểm tương ứng này trên trục Z bằng cách sử dụng đoạn thẳng này ở góc 90 độ. Vì vậy, việc chọn hướng này làm trục Z không phải là một lựa chọn tồi, nhưng có một số lựa chọn thậm chí còn tốt hơn. Lựa chọn này không quá tệ vì khi bạn chiếu các ví dụ của mình lên trục Z, bạn vẫn nắm bắt được khá nhiều sự trải rộng của dữ liệu. 5 điểm ở đây, chúng khá trải rộng. Vì vậy, bạn vẫn đang nắm bắt được rất nhiều sự biến đổi hoặc rất nhiều phương sai trong tập dữ liệu ban đầu. Và ý tôi là 5 điểm này khá trải rộng. Và vì vậy, phương sai hoặc sự biến đổi giữa 5 điểm này, hình chiếu của dữ liệu lên trục Z là khá lớn. Và điều đó có nghĩa là chúng ta vẫn đang nắm bắt được khá nhiều thông tin trong 5 ví dụ ban đầu. Hãy xem xét một số lựa chọn khả thi khác cho trục Z. Đây là một lựa chọn khác, và đây thực sự không phải là một lựa chọn tuyệt vời. Nhưng nếu tôi chọn cái này làm trục Z của mình, thì nếu tôi lấy 5 ví dụ tương tự đó,
và chiếu chúng xuống trục Z, tôi sẽ có 5 điểm này. Và bạn nhận thấy rằng, so với lựa chọn trước đó, 5 điểm này khá dính vào nhau. Mức độ khác biệt của chúng với nhau, hoặc phương sai của chúng, hoặc sự biến đổi ít hơn nhiều. Và điều này có nghĩa là với lựa chọn Z này, bạn đang nắm bắt ít hơn nhiều thông tin trong tập dữ liệu ban đầu vì bạn đã làm dính một phần tất cả 5 ví dụ lại với nhau. Hãy xem xét một lựa chọn cuối cùng, đó là nếu tôi chọn cái này là trục Z. Đây thực sự là một lựa chọn tốt hơn hai cái trước đó mà chúng ta đã thấy. Bởi vì nếu chúng ta lấy hình chiếu của dữ liệu lên trục Z, chúng ta thấy rằng những dấu chấm ở đây, chúng thực sự khá xa nhau. Và vì vậy, chúng ta đang nắm bắt được rất nhiều sự biến đổi, rất nhiều thông tin trong tập dữ liệu ban đầu. Mặc dù bây giờ chúng ta chỉ sử dụng một tọa độ hoặc một số để biểu diễn hoặc để nắm bắt từng ví dụ huấn luyện thay vì hai số hoặc hai tọa độ, x1 và x2. Trong thuật toán PCA, trục này được gọi là thành phần chính. Đó là trục mà khi bạn chiếu dữ liệu lên đó, bạn sẽ có được phương sai lớn nhất có thể. Và vì vậy, nếu bạn muốn giảm dữ liệu xuống một trục hoặc một đặc trưng, thành phần chính này thực sự là một lựa chọn tốt, và đây là những gì PCA sẽ làm. Nếu bạn muốn giảm dữ liệu xuống một số, một chiều hoặc một đặc trưng, thì chúng ta sẽ chọn thành phần chính này. Hãy để tôi cho bạn xem một hình ảnh trực quan về cách các lựa chọn trục khác nhau ảnh hưởng đến hình chiếu. Ở đây chúng ta có 10 ví dụ huấn luyện. Và khi chúng ta trượt thanh trượt này ở đây, và bạn có thể thử điều này trong một trong các phòng thí nghiệm tùy chọn. Khi bạn trượt thanh trượt ở đây, góc của trục Z thay đổi. Và những gì bạn đang thấy ở bên trái là mỗi ví dụ được chiếu thông qua đoạn thẳng ngắn đó. Ở góc 90 độ so với trục Z. Và ở đây bên phải là hình chiếu của dữ liệu, nghĩa là giá trị tọa độ Z của 10 ví dụ này. Và bạn nhận thấy rằng khi tôi đặt trục vào khoảng đây, các điểm khá dính vào nhau. Và vì vậy, điều này bảo toàn ít thông tin hơn của dữ liệu ban đầu. Trong khi nếu tôi đặt trục Z vào vị trí này, thì những điểm này thay đổi nhiều hơn. Và vì vậy, điều này đang nắm bắt được nhiều thông tin hơn trong tập dữ liệu ban đầu. Và đó là lý do tại sao thành phần chính tương ứng với việc đặt trục Z vào khoảng đây. Và đây là lựa chọn mà PCA sẽ thực hiện nếu bạn yêu cầu nó giảm dữ liệu xuống một số, xuống một chiều. Vì vậy, thư viện học máy như Scikit-learn, mà bạn sẽ nghe nhiều hơn trong video tiếp theo, có thể giúp bạn tự động tìm thấy thành phần chính. Nhưng chúng ta hãy tìm hiểu sâu hơn một chút về cách thức hoạt động của nó. Đây là các trục x1 và x2 của tôi, và đây là một ví dụ huấn luyện với tọa độ 2 trên trục x1 và 3 trên trục x2. Và giả sử rằng PCA đã tìm thấy hướng này cho trục Z. Những gì tôi đang vẽ ở đây, mũi tên nhỏ này, là một vector có độ dài một đơn vị chỉ theo hướng của trục Z này mà PCA sẽ chọn hoặc mà chúng ta đã chọn. Hóa ra vector có độ dài một này là vector 0.71, 0.71. Tôi làm tròn nó một chút. Nó thực sự là 0.707 và sau đó là một loạt các chữ số khác. Vì vậy, với ví dụ này có tọa độ 2, 3 trên các trục x1, x2, làm thế nào chúng ta chiếu ví dụ này lên trục Z? Hóa ra công thức để làm như vậy là lấy tích vô hướng giữa vector 2, 3 và vector này 0.71, 0.71. Và nếu bạn làm điều đó, 2, 3 tích vô hướng với 0.71. 0.71 hóa ra là 2 nhân 0.71 cộng 3 nhân 0.71 bằng 3 chấm. Và điều đó có nghĩa là khoảng cách từ gốc tọa độ của điểm này ở đây là 3.55. Có nghĩa là nếu chúng ta biểu diễn hoặc sử dụng một số để cố gắng nắm bắt ví dụ này,
thì một số đó là 3 chấm. Cho đến nay, chúng ta đã nói về cách sử dụng PCA để giảm dữ liệu xuống một chiều hoặc xuống một số. Và chúng ta đã làm như vậy bằng cách tìm các thành phần chính, đôi khi còn được gọi là các thành phần chính đầu tiên. Và vì vậy, trong ví dụ này, chúng ta đã tìm thấy đây là trục đầu tiên. Hóa ra là nếu bạn chọn một trục thứ hai sẽ luôn ở góc 90 độ so với trục thứ nhất. Và nếu bạn chọn thậm chí một trục thứ ba, thì trục thứ ba sẽ ở góc 90 độ so với trục thứ nhất và trục thứ hai. Nhân tiện, trong toán học, 90 độ đôi khi được gọi là vuông góc. Thuật ngữ vuông góc có nghĩa là ở góc 90 độ. Vì vậy, các nhà toán học đôi khi sẽ nói trục thứ hai, Z2, ở góc 90 độ hoặc vuông góc với trục thứ nhất, Z1. Và nếu bạn chọn các trục bổ sung, chúng cũng ở góc 90 độ hoặc vuông góc với Z1 và Z2 và với bất kỳ trục nào khác mà PCA sẽ chọn. Và vì vậy, nếu bạn có 50 đặc trưng và muốn tìm 3 thành phần chính, thì nếu đó là trục đầu tiên, trục thứ hai sẽ ở góc 90 độ với nó, thì trục thứ ba cũng sẽ ở góc 90 độ so với trục thứ nhất và trục. Bây giờ, một câu hỏi tôi thường được hỏi là PCA khác với hồi quy tuyến tính như thế nào? Hóa ra PCA không phải là hồi quy tuyến tính, nó là một thuật toán hoàn toàn khác. Hãy để tôi giải thích tại sao. Với hồi quy tuyến tính là một thuật toán học có giám sát, bạn có dữ liệu x và y. Vì vậy, đây là tập dữ liệu trong đó trục hoành là đặc trưng x và trục tung ở đây là nhãn y. Và với hồi quy tuyến tính, bạn đang cố gắng điều chỉnh một đường thẳng sao cho giá trị dự đoán càng gần với nhãn thực tế y càng tốt. Vì vậy, nói cách khác, bạn đang cố gắng giảm thiểu độ dài của các đoạn thẳng nhỏ này theo hướng thẳng đứng. Chúng chỉ thẳng hàng với trục y. Ngược lại, trong PCA, không có nhãn thực tế y, vì vậy bạn chỉ có dữ liệu không được gắn nhãn x1 và x2. Và hơn nữa, bạn không cố gắng điều chỉnh một đường thẳng để sử dụng x1 để dự đoán x2. Thay vào đó, thuật toán xử lý x1 và x2 như nhau, và chúng ta đang cố gắng tìm trục Z này. Hóa ra chúng ta sẽ làm cho các đoạn thẳng nhỏ này nhỏ lại khi bạn chiếu dữ liệu lên Z. Và vì vậy, trong hồi quy tuyến tính, có một số y được xử lý rất đặc biệt. Và chúng ta luôn cố gắng đo khoảng cách giữa đường thẳng được điều chỉnh và y. Đó là lý do tại sao những khoảng cách này được đo chỉ theo hướng của trục y. Trong khi đó, trong PCA, bạn có thể có rất nhiều đặc trưng x1, x2, có thể lên đến x50 nếu bạn có 50 đặc trưng. Và tất cả 50 đặc trưng được xử lý như nhau. Và chúng ta chỉ đang cố gắng tìm một trục Z, sao cho khi dữ liệu được chiếu lên trục Z bằng các đoạn thẳng này, bạn vẫn giữ lại được càng nhiều phương sai của dữ liệu ban đầu càng tốt. Tôi biết rằng khi tôi vẽ những thứ này trong hai chiều chỉ với hai đặc trưng, đó là tất cả những gì tôi có thể vẽ trên một màn hình máy tính phẳng. Những mũi tên này trông có vẻ hơi giống nhau. Nhưng khi bạn có nhiều hơn hai đặc trưng, đó là hầu hết các trường hợp, sự khác biệt giữa hồi quy tuyến tính và PCA và những gì các mũi tên làm là rất lớn. Vì vậy, những mũi tên này được sử dụng cho các mục đích hoàn toàn khác nhau và cho bạn những câu trả lời rất khác nhau. Khi hồi quy tuyến tính được sử dụng để dự đoán đầu ra mục tiêu y và PCA đang cố gắng lấy rất nhiều đặc trưng và xử lý chúng như nhau và giảm số lượng trục cần thiết để biểu diễn dữ liệu. Và hóa ra rằng việc tối đa hóa sự trải rộng của các hình chiếu này sẽ tương ứng với việc giảm thiểu khoảng cách của các đoạn thẳng này, khoảng cách mà các điểm phải di chuyển để được chiếu xuống Z, để minh họa sự khác biệt giữa hồi quy tuyến tính và PCA theo một cách khác. Nếu bạn có một tập dữ liệu trông như thế này,
Hồi quy tuyến tính, tất cả những gì nó có thể làm là điều chỉnh một đường thẳng trông như thế. Trong khi nếu tập dữ liệu của bạn trông như thế này, PCA sẽ chọn đây là thành phần chính. Và vì vậy, bạn nên sử dụng hồi quy tuyến tính nếu bạn đang cố gắng dự đoán giá trị của Y, và bạn nên sử dụng PCA nếu bạn đang cố gắng giảm số lượng đặc trưng trong tập dữ liệu của mình, chẳng hạn như để trực quan hóa nó. Cuối cùng, trước khi chúng ta kết thúc video này, có một điều nữa bạn có thể làm với PCA, đó là hãy nhớ lại ví dụ này, có tọa độ 2, 3. Chúng ta đã thấy rằng nếu bạn chiếu nó lên trục Z, bạn sẽ có được 3.55. Một điều bạn có thể làm là nếu bạn có một ví dụ trong đó Z bằng 3.55, chỉ với một số Z này, 3.50. Chúng ta có thể cố gắng tìm ra ví dụ ban đầu là gì không? Hóa ra có một bước trong PCA được gọi là tái thiết, đó là cố gắng đi từ một số này, Z bằng 3.55, trở lại hai số ban đầu, x1 và x. Và hóa ra bạn không có đủ thông tin để lấy lại chính xác x1 và x2, nhưng bạn có thể cố gắng ước tính nó. Và cụ thể, công thức là bạn sẽ lấy số này, 3.55, đó là Z, và nhân nó với vector có độ dài một đơn vị mà chúng ta vừa có, là 0.71, 0.71. Và kết quả là 2.52, 2.52, đó là điểm ở đây. Vì vậy, chúng ta có thể ước tính ví dụ huấn luyện ban đầu có tọa độ với điểm mới này ở đây là 2.52, 2. Và sự khác biệt giữa điểm ban đầu và điểm được chiếu là đoạn thẳng nhỏ này ở đây. Và trong trường hợp này, đó không phải là một ước tính tồi. 2.52, 2.52, bạn biết đấy, nó không quá xa so với 2, 3. Vì vậy, chỉ với một số, chúng ta có thể có được một ước tính hợp lý về tọa độ của ví dụ huấn luyện ban đầu. Và đây được gọi là bước tái thiết của PCA. Tóm lại, thuật toán PCA xem xét dữ liệu ban đầu của bạn và chọn một hoặc nhiều trục Z mới, hoặc có thể là Z1 và Z2 để biểu diễn dữ liệu của bạn. Và bằng cách lấy tập dữ liệu ban đầu của bạn và chiếu nó lên trục hoặc các trục mới của bạn, điều này cung cấp cho bạn một tập hợp số nhỏ hơn mà bạn có thể vẽ để trực quan hóa dữ liệu của mình. Bạn đã thấy phần toán học. Bây giờ chúng ta hãy xem cách bạn có thể triển khai điều này trong mã. Trong video tiếp theo, chúng ta sẽ xem cách bạn có thể tự mình sử dụng PCA bằng thư viện Scikit-learn. Hãy tiếp tục đến video